Chào mừng các bạn đã đến với vlog của Yến Trần. Các bạn ơi, đố các bạn biết Yến đang đứng tại ngôi chùa nào của Sóc Trăng nha. Những hình ảnh mà các bạn vừa thấy đó chính là hình ảnh của ngôi chùa Tum Núp nằm tại ấp Châu Thành, xã An Ninh, huyện Châu Thành, Sóc Trăng. Bây giờ Yến mời các bạn cùng Yến vào bên trong để tham quan ngôi chùa này nha. Các bạn ơi, lúc mà vừa bước vô chùa thì Yến thấy hình như trong chùa đang xây dựng một số công trình gì đó các bạn. Để Yến đi vào để hỏi thử coi ở chùa đang xây cái gì nha. Mà Yến thấy là cũng hoành tráng lắm đó các bạn. Các bạn ơi, thì Yến có hỏi một cái chú đang xây dựng thì chú nói là ở đây đang xây một cái tượng đài Phật Thích Ca các bạn. Đây các bạn xem nè, rất là cao, rất là lớn các bạn. Mặc dù là chưa sơn phết gì hết nhưng mà Yến thấy là rất là đẹp các bạn. Các bạn ơi, còn bên cạnh tượng Phật Thích Ca thì Yến thấy là ở đây là có mấy cái tượng mà nữ thần Apsara các bạn. Vẫn chưa được sơn nhưng mà đã được đúc rồi, rất là đẹp các bạn. Yến có hỏi là những cái tượng này thì chùa sẽ trang trí vào hai cái cổng đi vào đó các bạn, hai bên cổng đi vào, hai bên của cổng đi vào đây. Hiện tại thì ở cổng đi vào thì còn rất thô sơ nhưng mà Yến nghĩ là sau khi mà được sơn phết xong thì cổng chùa đi vào thì sẽ rất là đẹp các bạn. Các bạn ơi, Yến thấy trên những cái thân cây sao ở trong chùa đó là có để dòng chữ chữ tiếng Khmer và chữ tiếng Việt là cấm lột vỏ cây sao. Rồi Yến cũng thắc mắc là tại sao mà ở trong chùa lại có cái việc mà cấm lột vỏ cây sao này nè, mà người ta lột vỏ cây sao để làm gì. Thì Yến có hỏi cái vị sư ở trong chùa thì có nói là cái vỏ cây sao là mấy cái người dân bên vùng họ dùng để lột cái vỏ để trị nhức răng. Nhưng mà lột nhiều quá thì bây giờ cái cây như nó bị chết nhiều á các bạn, cho nên bây giờ là ở trong chùa phải để cái bảng cấm như vậy đó để cho mọi người đừng có lột vỏ nữa, sẽ hư hại cây á các bạn. Các bạn ơi, sau lưng Yến ở đây cũng là một cái công trình đang xây dựng. Thì Yến cũng hỏi rồi, đó là bên đây bên tay phải của Yến là sẽ xây cái chỗ mà để cho mọi người buôn bán các bạn, bán giống như là trái cây hay là đồ ăn nước uống, để mà khi mà vào chùa người ta đến tham quan thì có cái chỗ để cho người ta ăn uống, mà tuyệt đối là cấm rượu bia nha các bạn. Còn ở bên đây, ở bên tay phải là sẽ xây sân khấu các bạn, sân khấu của chùa, có thể là để hát múa dân tộc Khmer hay là sao đó các bạn. Còn cái chỗ bên đây là cái tòa nhà bên đây, Yến có hỏi sư thì sư nói là cái này là sala cũ của chùa, còn sala mới là ở bên trong. Chút nữa Yến dẫn các bạn vô bên trong để tham quan sala mới của chùa nha. Bây giờ mình đi tiếp vào bên trong thôi. Các bạn ơi, Yến mới bị một cái trái hút nốt rớt gần ngay cái chỗ Yến đứng nè các bạn. Đây, cái trái hút nốt nè. Giữa sân chùa có một cái cây hút nốt rất là lớn các bạn xem nè. Cao quá trời luôn.
Yến được một cái vị sư là nhắc Yến là khi mà trời gió lớn thì đừng có đứng gần mấy cái cây hút nốt này, tại vì cái trái nó rớt xuống là lỗ đầu á. Lỗ đầu chắc là không có quay video tiếp được cho các bạn xem rồi. Bây giờ mình đi vào bên trong nha các bạn. Yến đang đứng trước ngôi chánh điện của chùa Tum Núp á các bạn. Vẫn với cái kiến trúc là rất độc đáo và mang đậm chất Khmer Nam Bộ các bạn. Rất là đẹp. Yến rất thích những cái ngôi chùa Phật giáo mà mang nét của kiến trúc của Khmer Nam Bộ các bạn. Yến thấy rất là đẹp và rất là đặc sắc các bạn. Thôi bây giờ mình vào bên trong chánh điện xem nha. Trước bức tường của chánh điện á, các bạn là Yến thấy có một cái bức họa được đắp nổi trên tường, bức họa về Phật Thích Ca đang ngồi tọa thiền, rất là đẹp các bạn và rất là uy nghi. Các bạn ơi, Yến đang đứng bên trong chánh điện của chùa Tum Núp á các bạn. Theo Yến được biết thì trước đây là chánh điện của chùa thì bị xuống cấp, cho đến khi mà năm 2005 thì chủ trì Lâm Đức mới là cho xây cất lại chùa và chánh điện của chùa, và đến năm 2011 thì chánh điện của chùa được khánh thành. Và các bạn xem các bạn, Yến rất là thích tượng Phật Thích Ca ở trong chùa, trong chánh điện của chùa. Rất là lớn các bạn, kích thước rất là lớn, rất là đồ sộ. Nếu mà tính từ mặt đất lên đến đỉnh đầu của các bạn là cao 8 mét. Tính luôn cả kim can của thân tượng luôn các bạn. Một điểm đặc biệt ở trong chánh điện của chùa Tum Núp thì Yến biết đó là những cái giống như là những ngôi chùa khác thì vẫn là để những cái bức họa về cuộc đời của Phật Thích Ca, nhưng mà đặc biệt một điểm đó là những bức tranh đó các bạn sơn rất là đẹp và rất là sống động. Đây các bạn xem nè, đó rất là sống động luôn các bạn. Lúc mới nhìn là Yến cứ tưởng đâu là tranh này là được in nổi không á. Mấy cái tranh vẽ các bạn vẽ rất là đẹp, những cái nghệ nhân ở đây vẽ rất là đẹp, màu sắc thì sống động, sinh động. Và cái dưới này các bạn xem này, cái dưới là những cái bức họa cũng được xây đắp nổi các bạn. Cái này là xây đắp nổi. Đây rất là đẹp các bạn, coi là từng cái đường nét luôn, Yến thấy rất là đẹp. Các bạn ơi, đi từ phía xa xa đó là Yến đã thấy được một cái kiến trúc rất là hoành tráng với cái hai màu màu đỏ màu vàng chủ đạo các bạn, rất là đẹp, rất là nổi bật giữa chùa. Đó chính là Sala của chùa đó các bạn. Theo Yến được biết thì Sala của chùa được sư cả xây dựng lại từ 2013 đến 2016 thì khánh thành. Bây giờ ở bên ngoài thì Yến thấy quá trời đẹp, quá trời lộng lẫy như vậy đó. Bây giờ mình vào bên trong thử xem ở Sala chùa bên trong có những gì nha các bạn.
bạn ơi, vào tham quan ngôi Sa-la của chùa Tâm Núp thì Yến thấy là có rất là nhiều tranh vẽ trên những bức tường và những cây cột đó các bạn, với những cái hoa văn rất là với màu sắc rất là đẹp mắt các bạn, rất là sống động các bạn. Các bạn ơi, Yến thấy bên trong Sa-la của chùa Tâm Núp thì có tượng Phật Thích Ca ngồi trên tọa rất là cao, rất là đẹp và uy nghi các bạn. Và phía dưới thì Yến thấy có một điều đặc biệt, đó chính là một tượng Phật Di Lạc. Tại sao mà Yến nói đặc biệt là tại vì theo Yến được biết là trong những cái chùa Phật giáo của Khmer thì thường là chỉ thờ Phật Thích Ca thôi các bạn, không có thờ những vị Phật khác. Nhưng mà một điểm đặc biệt ở chùa này đó chính là có một cái bức tượng Phật Di Lạc các bạn. Thì theo Yến có hỏi một vài người thì họ nói là tượng Phật Di Lạc này là được một Phật tử cúng dường cho chùa một bức tượng Phật Di Lạc. Phật tử này là người Kinh các bạn. Và cái điều này thì được thể hiện cái sự gắn kết và kết nối của ba anh em dân tộc tại vùng đất quê hương Sóc Trăng mình đó các bạn. Các bạn ơi, khi mà cái lễ hội ốc ôm bóc đua ghe ngo năm 2018 vừa qua đó thì Yến do không có nhiều thời gian cho nên là chỉ quay được những cái đội đua ghe ngo nam thôi, không có quay được cái đội nữ. Hôm nay vào chùa thì Yến mới phát hiện ra một điều rất là đặc biệt, đó chính là chùa Tâm Núp với đội ghe ngo nữ của chùa Tâm Núp thì kỳ vừa rồi là đã giành được cái giải nhất của cuộc thi đua ghe ngo nữ đó các bạn. Đây Yến đang đứng cạnh chiếc cúp của đội ghe ngo nữ giành được giải nhất tại chùa Tâm Núp các bạn. Yến thấy rất là hay các bạn. Ngoài ra Yến còn phát hiện hơn một điều nữa là năm rồi, năm 2017 thì trong cuộc thi đua ghe ngo nữ thì họ lại giành được giải nhì các bạn. Yến thấy là các vận động viên nữ của chùa Tâm Núp thì rất là hay, rất là giỏi các bạn ơi. Nãy giờ là Yến đi tham quan xung quanh chùa thì nghe cái tiếng mà đọc bài rồi của các em nhỏ rất là lớn các bạn, và thấy rất là vui tai, cho nên đi đến đây thì phát hiện ra là ở trong chùa có một cái lớp học dạy chữ cho các em nhỏ các bạn. Ở đây chuẩn bị tan học cái gì đó các bạn, xôn xao lắm các bạn. Rồi con mua giày không? Các bạn ơi, nhìn những cái hình ảnh vừa rồi á, các bạn có nhớ đến cái tuổi thơ, thời thơ ấu của mình không các bạn? Yến nhìn những hình ảnh này Yến thấy rất là dễ thương, rất là vui các bạn. Ước gì là một lần mình có thể là quay lại thời thơ ấu của mình để được như những em nhỏ các bạn, mua những món quà hoặc bánh kẹo nhỏ nhỏ 1-2 ngàn đó các bạn, rất là dễ thương, rất là đáng yêu các bạn. Những hình ảnh này thì đã lâu rồi Yến không có thấy lại, và hôm nay vô tình vào chùa Tâm Núp thì Yến đã được thấy những hình ảnh này, cảm thấy rất là vui và rất là yêu thích. Các bạn ơi, bên tay trái của Yến đây là hình ảnh của hai chiếc ghe, một chiếc là đua ghe, một chiếc ghe ngo và một chiếc ghe cà hâu. Nhà chùa đã cho xây dựng một cái nhà kho để bảo quản các bạn. Đây là hai kỷ vật của chùa. Hai chiếc ghe này có tuổi thọ là gần 4 thế kỷ rồi đó các bạn, đã hơn 390 mấy năm là theo sư cả nói lại như Yến là như vậy đó các bạn.
là gần 4 thế kỷ. Hai chiếc ghe này là được đóng từ một cái cây cổ thụ rất là lớn và chẻ làm đôi ấy các bạn, để làm thành một cặp ghe như cái vậy nè các bạn. Một chiếc ghe ngô và một chiếc ghe cà hâu. Thì hai chiếc ghe này nè được mua từ bên tỉnh Champa bên Lào, vận chuyển về chùa bằng đường sông á các bạn. Phải mất mấy tháng trời mới vận chuyển được về tới chùa. Bây giờ thì ghe này là không có còn sử dụng để đua được nữa các bạn. Cho nên là chùa đã giữ để làm kỷ niệm ở trong chùa các bạn. Có cái tuổi thọ rất là lâu, rất là cao. Các bạn ơi, trong khuôn viên của chùa thì còn có 3 ngôi tăng xá được xây theo kiến trúc mà kết hợp giữa Khmer và Pháp đó các bạn, rất là tráng lệ và rất là cổ điển. Các bạn ơi, chùa Tum Nup còn có tên đầy đủ là Bo Tum Rensay Tum Nup. Theo Yến được biết thì Bo Tum thì có nghĩa là hoa sen, còn Rensay thì có nghĩa là ánh hào quang. Còn Tum Nup thì do là lúc trước xung quanh chùa các bạn là có nhiều ao hồ, cho nên người dân quanh vùng mới gọi là chùa Tum Nup. Tum Nup thì còn có nghĩa là cái đập nước đó các bạn. Vì vậy mà ý nghĩa của tên chùa còn có nghĩa là ánh hào quang của hoa sen nơi đập nước. Một cái tên rất là hay, rất là đẹp và rất là ý nghĩa đúng không các bạn? Chùa Tum Nup của mình thì đã được xây dựng năm 1621 đó các bạn. Rất là lâu rồi, rất là lâu đời, đã gần 4 thế kỷ rồi đó các bạn. Hôm nay Yến đi tham quan chùa Tum Nup thì Yến thấy là bên trong chùa có nhiều kiến trúc rất là đẹp, rất là độc đáo các bạn. Đặc biệt là bên trong chùa còn có những cái kỷ vật có giá trị kỷ niệm rất là cao, rất là ý nghĩa và lâu đời nữa các bạn, rất đáng được trân trọng. Ngoài ra thì trong chùa còn đang có nhiều công trình thì đang xây dựng các bạn. Yến tin là nếu mà có cái dịp lần sau Yến trở lại thì chùa sẽ rất là đẹp, rất là nguy nga các bạn. Nếu mà các bạn có ghé Sóc Trăng thì nhớ đến huyện Châu Thành để mà tham quan ngôi chùa Tum Nup nha các bạn, rất là đẹp và rất là ý nghĩa. Và nếu yêu thích video của Yến thì xin cho Yến một like và một đăng ký để ủng hộ cho kênh Yến nha. Yến sẽ up video đều đặn mỗi ngày vào khung giờ 19 giờ mỗi tối, các bạn nhớ đón xem nha. Còn bây giờ xin cảm ơn và xin chào.